chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái mẫu móc khóa bình sữa như thế này, và chúng ta có thể là thêu cái phần tên tùy thích nha. Ở đây thì mình thêu cái phần chữ miêu nè, ở đây thì thêu cái phần chữ ghi, và thêm cái trái cherry nữa. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc khóa bình sữa này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái mẫu móc khóa bình sữa này nha. Với cái mẫu bình sữa này thì mình sẽ phối hai màu ha, màu trắng với lại màu hồng. Và cái thứ hai mình sẽ phối là màu trắng với lại màu tím nha. Và các bạn sẽ phối màu nào thì tùy thích. Và trang trí nữa, cái này mình làm trái cherry nè, thì mình sẽ cần một ít len màu đỏ với lại màu xanh. Tùy theo cái tên với lại các bạn thích thêu cái gì thì chúng ta sẽ thêu nha. Cái này nó không có giới hạn. Ở đây là nó có nguyên một cái dòng bên đây nè, cho mình thêu vô đó. Nói chung là chúng ta sẽ móc kết hàng đi để cho cái mũi thêu của chúng ta nó được thẳng hơn ha. Và kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 2.5 mm. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình cái cắt len, kim khâu len với lại cái khoen nếu mà các bạn sử dụng móc khóa ha. Còn nếu mà các bạn không có cái khoen này thì chúng ta có thể là lấy cái cọng len này nè, rồi chúng ta treo thôi, rất là đơn giản ha. Hoặc là xỏ những cái hàng ngọc trai rồi các bạn sẽ làm cái dây để mà chúng ta treo. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng lấy cái màu trắng ra để mà chúng ta móc nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Bây giờ chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Đây, chân móc đầu tiên. Và các bạn sẽ thực hiện cho mình một mũi trượt. Kết thúc hàng móc thứ nhất, kéo cho nó khít lại, định hình cái form lại ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai. Mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn. Chân đầu tiên 2 mũi móc đơn, chân thứ hai 2 mũi móc đơn, và làm lần lượt đến cuối hàng hết 6 chân móc luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ hai, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Vậy là chúng ta có được là 12 chân móc. Móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn cho hàng móc thứ ba, đâm kim vào chân móc thứ hai, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Bây giờ các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, một đơn rồi tới 2 đơn nha. Một đơn, 2 đơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc đến cuối hàng. Kết thúc hàng móc thứ ba, chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Vậy là chúng ta đã có được là 18 chân móc. Bây giờ móc lên hàng móc thứ tư với một mũi móc xích, đâm kim vào nửa cái nhánh bên ngoài của hàng móc thứ tư, của hàng móc thứ ba. Đây, nửa cái nhánh bên ngoài ha. Các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn. Chân thứ hai, nửa nhánh bên ngoài, một mũi móc đơn, nửa nhánh bên ngoài, một mũi móc đơn, và chúng ta sẽ làm hết 18 chân móc này, tương ứng với lại 18 mũi móc đơn cho hàng móc thứ tư này nha. Kết thúc thì chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích. Đối với hàng móc thứ năm thì chúng ta sẽ móc nguyên cả chân móc luôn nha. Mỗi chân các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, thì chúng ta cũng sẽ có là 18 mũi móc đơn cho hàng móc thứ năm. Các bạn sẽ móc thẳng lên tới hàng móc thứ 11 luôn nha. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mỗi hàng thì chúng ta sẽ móc 18 mũi móc đơn, tương ứng với mỗi chân là một mũi móc đơn nha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 11. Mình đã móc xong hàng móc thứ 11 rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng. Cái bước này các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích nha. Đây thì mình sẽ trang trí hoặc là thêu trước đi, rồi xong rồi mình sẽ móc thêm hoặc là sẽ nhồi bông vô thêm nha. Để thôi một lát nữa cái mình lên phía trên nó nhỏ lại, mình thêu nó hơi khó.
Cái đó là chia sẻ của mình thôi, còn nếu mà các bạn làm mà các bạn thêu sâu ổn và đẹp á, thì các bạn cứ thêu ha. Còn ở đây á, mình sẽ thêu khoảng 2 cọng len thôi nha các bạn. Nè, ở đây là nó có 5 sợi thì mình sẽ lấy 2 sợi để mà cho nó mảnh hơn, để cái mũi thêu của chúng ta nó được nhỏ hơn á. Chứ mình thêu nguyên cái cọng len này nè thì mình thấy nó sẽ không có được đẹp mấy á, nó hơi dày á. Còn nếu mà các bạn móc cái kim nó to á, mà cái len nó to thì các bạn sẽ làm cho mình nguyên cọng nha. Nói chung là sẽ phù hợp với cái cái kích cỡ bình mà chúng ta sẽ lựa chọn là 2 sợi hay là 5 sợi hay là 3 4 sợi gì đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đưa nó qua kim khâu len. Các bạn sẽ thắt một mối ở chỗ này cho mình đó ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thêu từ hàng thứ hai nha các bạn. Là hàng thứ nhất, hàng thứ hai nè. Ở đây là cái chỗ kết hàng của mình. Nếu mà các bạn thêu cái tên nó dài á, cái này mình thêu chữ ghi, chữ G, chữ Y thì nó sẽ dư ra bên đây nhiều nè. Thì mình làm thêm cái họa tiết cái trái cherry nữa thì cho nó vòng vòng qua đây. Còn nếu mà các bạn thêu mà dạng chữ cherry luôn á, hoặc là chữ tiger luôn á, thì chúng ta sẽ thêu cái nét này nó nhỏ lại thôi, để mà nó sẽ vòng qua đây thì cho nó đẹp hơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái thanh số miêu trước nha. Rồi các bạn có thể là làm ở xích này nè, chỗ kết hàng nè, 1 2 3. Rồi bên đây, rồi các bạn sẽ bắn qua bên đây ha, đồng thời sẽ đưa nó qua bên này luôn nè. Rồi đưa nó lên trên đây. Rồi các bạn đưa nó xuống phía dưới này. Đưa nó qua đây. Rồi giờ chúng ta sẽ đưa nó lên trên chỗ này lại. Rồi đưa nó qua đây. Rồi chúng ta sẽ đưa nó xuống phía dưới này nè. Đưa nó lên. Như vậy là mình đã xong cái thanh số mail rồi đó. Rồi bây giờ tới cái chữ luôn ha. Ở đây là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái chữ milk ha. Milk là sữa. Rồi mình sẽ bắt đầu từ bên phía bên này qua đây, 3 hàng ha. Chữ M mình sẽ lấy 3 hàng. Bên đây mình vòng lại nè, chỗ này nè, đưa lên. Rồi chỗ này làm lại cho nó qua bên kế bên này luôn ha. Rồi các bạn sẽ làm một cái chữ Y. Rồi mình làm chữ L kế bên luôn. Rồi các bạn sẽ đưa qua đây nè, tạo chữ L. Xong rồi chúng ta sẽ đưa lên trên này để tạo chữ K nha. Rồi đưa nó qua ra chỗ này nè. Rồi chúng ta sẽ làm chữ K nó như thế này ha. Đó. Như vậy thì chúng ta sẽ đưa nó qua chính giữa ha. Các bạn sẽ tìm cái mối chính giữa nó nè. Xong rồi chúng ta sẽ làm
ở phía dưới này, rồi đưa nó về chính giữa. Rồi như vậy là chúng ta đã thêu xong cái chữ miêu. Chỉnh sửa lại cái form đó ha. Ở đây chúng ta có thể là làm một cái gì đó nhỏ nhỏ cho nó cái chỗ chữ miêu á. Đó. Rồi bây giờ tạm thời để nó như vậy đi, và các bạn sẽ đưa nó vô trong cái này nè. Đó, rồi tạo cho mình một cái nút thắt nha, thêm nữa. Rồi các bạn sẽ gỡ. Rồi chúng ta sẽ đưa vô trong mấy cái này hết, một lát nữa chúng ta sẽ nhồi. Bây giờ chúng ta sẽ làm hàng thứ 12 đi các bạn. Rồi móc lên một mũi móc xích rồi ha, đâm kim vào nửa cái nhánh bên ngoài giống như là cái phần ở dưới này nè. Chúng ta cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn nha. Các bạn cũng sẽ móc 18 mũi móc đơn, để một lát nữa cái phần còn lại này nè chúng ta sẽ móc những cái mũi móc kép viền cái phần màu tím lại á. Rồi các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào nguyên cả chân móc luôn nha. Móc lên một mũi móc xích, móc hàng thứ 13, đâm kim vào chân đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai và chân thứ ba chúng ta sẽ thực hiện mũi giảm, đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ hai, đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ ba. Rồi các bạn sẽ kéo len qua hai chân móc đó. Rồi còn hai vòng len nè, các bạn sẽ kéo len qua hết luôn. Đây được gọi là mũi giảm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn ha. Một đơn và một giảm. Một đơn nè, là chúng ta thực hiện một giảm ở hai chân móc tiếp theo. Lại một đơn, một giảm. Hết hàng này thì chúng ta sẽ nhồi bông nha. Rồi một đơn, một giảm. Rồi còn hai cụm nữa các bạn sẽ móc nha. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ 13 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ nhồi cái phần mông gòn luôn ha. Móc lên một mũi móc xích, móc hàng móc thứ 14, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân thứ hai và chân thứ ba thì chúng ta cũng sẽ giảm mũi, móc giống hệt như là cái hàng móc vừa rồi nha. Rồi một đơn một giảm, một đơn một giảm đến cuối hàng. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này, hàng móc thứ 14. Bây giờ 14 xong rồi ha, 15, 16, 17 thì mỗi mỗi chân thì chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn để lên cái phần núm ti á các bạn. Và bây giờ các bạn sẽ móc mỗi hàng là 8 mũi ha, 8 chân móc nè, 8 mũi móc đơn. Mình móc hàng này xong rồi móc thêm hai hàng nữa rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ 17 rồi nè. Ở chỗ này nè các bạn, nếu mà muốn nó lùng giống như chỗ của mình á thì các bạn sẽ làm tới hàng 16 thôi, tức là hai hàng cuối á, chứ không phải là ba hàng ha. Hàng 15, 16, 17 thì mình sẽ làm hàng 15, hàng 16 rồi mình sẽ ngưng. Rồi nếu mà ai muốn nó dài ra thêm, cái núm này nè nó dài ra thêm giống như vậy thì các bạn sẽ làm hết hàng thứ 17 nha. Rồi móc lên một mũi móc xích cho mình, chúng ta sẽ cắt len nha, và các bạn sẽ nhồi len chỗ cái phần này nè, vô cho nó kín kín. Ở chỗ dưới này nè các bạn sẽ nhồi cho nó ú ú ra cũng được ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy kim khâu len ra để mà làm cái phần rút nó lại. Rồi đâm kim vào nửa cái nhánh của mỗi chân móc.
Còn một lát nữa cái chúng ta sẽ rút nó lại luôn nha. Rồi các bạn sẽ rút nó lại. Đưa nó xuống ở phía dưới này. Rút lại một lần nữa cho nó chặt luôn nha. Rồi các bạn sẽ đưa cái này đi vòng vòng ha. Rồi xong rồi các bạn sẽ cắt len luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy cái len màu tím ra và đâm kim vào cái chân móc mũi dời của cái hàng hồi nãy mình chừa ra. Rồi kéo cái len màu tím qua ha. Các bạn sẽ chừa ra đoạn len đó đi. Móc lên cho mình 2 mũi móc xích. 3 mũi luôn đi. Rồi chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân móc kế bên, chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ móc một mũi móc kép. Những cái chân móc còn lại mỗi chân là một mũi móc kép nha. Và chúng ta sẽ móc đến cuối hàng luôn. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc đến cuối hàng nha. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ cắt len luôn nha. Rồi chúng ta sẽ kéo cái cọng này nè, đưa cái cọng len này qua cái kim khâu len nha. Và bây giờ các bạn sẽ lật ngược nó lại ha. Lật lại như thế này nè. Thì lật ngược nó lại nó mất cái chỗ dấu chấm, chỗ chữ Y rồi đó các bạn. Không mà kệ nó luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ 3 ở bên đây nè. Và chúng ta sẽ nối nó lại. Rồi các bạn sẽ đâm kim thêm lần nữa ha. Rồi chúng ta sẽ đưa nó vào trong cái mũi móc này luôn. Đưa nó lên phía trên luôn cũng được nữa. Rồi chúng ta sẽ cắt len. Còn cái cọng còn lại các bạn cũng sẽ giấu nó đi vô phía trong, rồi các bạn sẽ cắt len luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gắn cái khoen vô ha. Ở chỗ này chữ miêu nè, gắn ở phía bên đây đi. Rồi xong rồi các bạn sẽ bóp nó lại cho nó khít luôn ha. Vậy là chúng ta đã có thành phẩm rồi. Thì mình thấy mình thêm một hàng mũi móc đơn ở phía trên á, nó không có đẹp bằng khi mà vẽ một hàng á. Thì các bạn có thể là cân nhắc cái chỗ này ha. Rồi mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc khóa bình sữa này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu bình sữa này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.